Giữa một cánh đồng rộng lớn của miền quê thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa, nơi những nhánh rạ vàng ươm vừa được gặt xong, mặt đất đang thở nhẹ nhẹ, chuẩn bị cho mùa vụ mới. Một ngôi mộ cổ hiện ra, đơn độc, mờ nhạt, bị bao phủ bởi lớp thời gian và ký ức mà không ai còn nhắc tới. Người dân quanh vùng kể lại, đây là mộ của một ông địa chủ người Hoa, sống vào thế kỷ 19, một người từng nắm giữ cả vùng đất trù phú này. Nhưng khi chúng tôi tiến lại gần, giữa những rêu phong và nét khắc phai mờ, những dòng chữ Hán còn sót lại đã tiết lộ một điều khác. Nhân là nhân nhị nè, bộ nhân bên là chữ nhị bên này. Nhân là nhân nghĩa này nọ kiểu á. Nhân tức là gì? Người có hiếu hay là người có nhân nghĩa này nọ. Nhân phu phụng lập. Nhân phu phụng lập có nghĩa là gì? Là người chồng lập bia mộ cho người vợ. Đấy, có nghĩa là người này mất trước ông chồng. Người nằm dưới ngôi mộ này không phải là người đàn ông quyền thế đó, mà là người phụ nữ đứng sau ông, người vợ bị lịch sử bỏ quên. Không ai biết tên bà là gì, không ai biết bà đã sống như thế nào, đã mất ra sao. Chỉ biết nơi đây giữa đồng không mong quạnh, bà vẫn nằm đó, lặng lẽ, cô đơn. Hôm nay chúng tôi đến đây để nghe gió kể lại điều mà con người đã lãng quên, để thắp lên một chút ánh sáng cho một phần lịch sử đã chìm vào quên lãng. Đây là Gỏi Vlog và hành trình khám phá ngôi mộ cổ cô độc giữa lòng cánh đồng hoang. Xin chào mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại kênh Gỏi Vlog. Thì hôm nay team mình sẽ đến thăm một khu mộ cổ đây. Team mình sẽ đến thăm một ngôi mộ cổ và nhờ chú Bảy. Chú Bảy là người ở địa phương. Chú Bảy đã giới thiệu về một ngôi mộ cổ của người Hoa. Thưa chú, ông này là người Việt gốc Hoa hả chú? Người Việt gốc Hoa ở Ký Hy ở Ninh Hòa. Ký Hy ở Ninh Hòa. Tức là ông là người có công ở Ninh Hòa này hồi xưa. Ruộng nương là dâu. Dạ, người địa chủ hồi xưa chú ha. Địa chủ. Dạ. Cái thời 1920 là ổng hoành tráng ở Quảng Cư. Dạ. Nhưng mà ngôi mộ này khác, những ngôi mộ khác tụi con xem là ngôi mộ này nằm ở giữa cái đồng ruộng này. Đất này là đất của ổng mà. Đất của ổng hồi xưa hả chú? Ngày xưa. Dạ. Ổng coi dư cả 100 hectare. 100 hectare. Ổng đi bằng ngựa. Ổng đi bằng ngựa, ổng lên ổng tham quan ruộng đồ là ổng cho những người phục vụ cho ổng làm rồi đóng lúa cho ổng tính tiền. Dạ. Thì vậy thì xin mời mọi người cùng với team mình và cùng với chú Bảy đây ghé thăm cái ngôi mộ cổ của ông Ký Hy Ninh Hòa. Ổng là người Việt gốc Hoa. Xin mời mọi người. Đặc biệt đi này là phải săn quần đấy nè mọi người. Bờ ruộng không à. Ký Hy ngay chỗ chợ Ninh Hòa luôn đó. Dạ. Chợ thị xã Ninh Hòa bữa nay đó. Đây là khu mộ của ông nè mọi người. Địa chủ Ký Hy. Chú ổng thì tới bây giờ thì người dân người ta còn biết được nhiều thông tin về ổng không chú ha? Biết tới này luôn mà. Biết tới này luôn hả chú? Nói tiếng ổng là biết danh Nhưng mà có ai thờ cúng không ta? Con cháu ổng chứ ai. Chà, trong này gây ngay chỗ tiệm vàng Ngọc Bích á. tiệm vàng Ngọc Bích. Wow. Đúng là mọi người thấy không? Khu này giống như lăng mộ. Khu lăng mộ của một người giàu có thì nó bề thế nó khác. Thành quách rồi có chữ rồi. khám, dạ. chữ cầu đối. Mọi người ơi, bây giờ thì chú Bảy cùng với anh em mình đã đến ngay cái khu vực mộ của ai? Ký Hy, Ký Hy Ninh Hòa. Thì mời mọi người tham quan tìm hiểu về ngôi mộ của ông nha. Quay cảnh sáng chưa? Đầu tiên vào thì cái đầu tiên mình thấy là cái tường thành rất là to. Dạ đúng rồi. Bề thế. Thì em thấy là nó cái tường trước này, cái tường trước đáng lẽ là có thêm cái này nó cao lên cỡ này nè, nhưng mà bị đập, hoặc là thời gian nó bị hư.
nói chung là nó bị hư hại rồi, đáng lẽ nó cao cỡ ngang người mình á, tầm cỡ từ móng lên tầm cỡ thước 7 thước 8. Không đấy sổ, rồi đúng rồi, rồi thời gian mai một á thì nó phong hóa hết hoặc là bị hư hại. Đấy thì nói chung là cái ngôi mộ này thì rất là bề thế, đúng là kiểu phong cách của người xưa, một lớp đại gia. Đại gia. Này đúng rồi. cái thời cổ đại. Dạ, cái thời nói chung là cách đây hơn trăm năm. Ngôi mộ đây thì thuộc thế kỷ 19, hơn trăm năm. Như chú Bảy chia sẻ thì ổng là thuộc dạng là đại gia hồi xưa chú ha. Coi như là thuộc về đại gia, giờ nói đại gia hồi trước là ổng là cái gì? Địa chủ. Địa chủ đất đai rất nhiều, phục vụ cho dân. Dân làng cho mượn, dân làng làm ăn để đúng có ăn, rồi xong rồi giúp đỡ, rồi tạo điều kiện, rồi xong rồi còn số lãi đưa ổng một số ít. Thì em thấy là cái hoa văn này nọ, kiến trúc đây rất truyền thống của người, đây là người Hoa, truyền thống người Hoa, không phải người Việt mình. Đặc biệt nó cũng có một chút cấu trúc của thời Nguyễn. Nhưng mà tại vì người gốc Hoa cho nên là họ xây theo kiểu mà là thành quách theo kiểu người Hoa, nó bài bản hơn. Đấy, theo cái nếu nãy em quên đem thước lộ ban theo, nếu kéo thước lộ ban thì cái đường đi vào cũng như cái bia cao đúng như cái thước lộ ban luôn. Kích thước y như nhau vậy á. Thì thứ hai nữa là gì? Cái hoa văn cấu trúc thì em nhìn sơ lược là hoa văn đây là khắc hoa. Khắc hoa nhiều nè, rồi có rồng, có phượng trầu, chứ không phải rồng trầu. Thì tí nữa chúng ta sẽ tìm hiểu về cái bia, nội dung trong bia như thế nào, rồi xem thử vị ngôi mộ này là nữ hay nam. Theo vừa rồi chú Bảy nói á, tức là theo truyền thuyết từ xưa đến nay chỗ này là người nam đúng không chú Bảy? Thì để xem thôi chính xác là người nam hay người nữ. Dạ đúng rồi. Và mọi người xem nè, khi vào đây á thì bước qua cái án này, bia luôn á, cái bia luôn, thì chỗ này có một cái lối vào nè, cũng là mình nghĩ chắc cũng là theo lỗ ban đúng không? Dạ đúng rồi, đây cỡ 4 tấc mấy nè, 4 tấc 2 nè. Vào vô lên trên cái đầu thành. Đây cũng là ở trong này cũng có một cái thành nữa nè mọi người. Đây là cái đó là hai lớp ngoài lớp trong. Đây, phía bên kia cũng có nữa. Dạ, nói chung là cái nền móng vẫn còn nguyên á, nhưng mà chỉ có cái là ngôi mộ thì bị bằng, có thể là em có thể nghĩ là người con cháu sau này họ là cải táng hoặc là bị đào như thế nào đó rồi. Đấy, mọi người xem ở đây nó khác những ngôi mộ khác là sẽ không có cái phần huyệt mộ nhô cao lên. Thì cái này hơi bằng phẳng hoặc nó hơi lõm xuống, có thể là bị đào trộm hoặc là con cháu đã gọi là hốt cốt cải táng đi. Rồi, mời cả nhà mình xem sơ lược cái nội dung của bức bia nha. Rồi mọi người thấy không? Thì cái này bề dày nó cũng cỡ nhiều 2, 4, 6 trên 60 phân. Và thứ hai nữa là gì? Trên các cái trụ này có hoa văn là gì? Bình hoa này. Hoa này ở xa nhìn mới rõ được hoa cúc của sao á. Phía trước này là như là hạt nè, kim hạt nè đúng không? Dạ đúng rồi, phía trước này là tùng hạt. Tùng hạt. Tùng hạt. Cái đây em quay cho mọi người xem. Đây tùng hạt này. Ở dưới là con gì? Này con hạt này. Ở dưới nữa kìa. Dưới nữa kìa, dưới nữa em nhìn. Con nai, con hươu gì đó. Thì đó thì có thể là con nai hươu gì đó. Thì cái cấu trúc này thì dưới rừng. Cái đất này cũng là bồ lời xây này, xây bằng đất trộn cây bồ lời này. Nước đường, vôi này, nước đường này. Rồi sỏi mấy cái cát nhỏ. Chú Bảy, cái vật liệu xây này á là dùng cát sông, bồ lời, mặt mía đúng không chú? Mặt mía với vôi đá san hô á xây ra. Thì theo con được biết thì tới giai đoạn hiện nay thì cái vật liệu và cái công thức xây này đã thất truyền rồi. Thì không biết là chú Bảy hồi trước chú Bảy đã từng chứng kiến được người ta xây, người ta dùng cái công thức này chưa ta? Có rồi, thấy rồi. Thấy rồi. Là 1966 á, có nhiều người là cũng xây lại đồng tu á, mà chưa có xi măng. Ít xi măng á, hồi thời Pháp á, có xi măng chứ không phải không. 1954 đến 1954 60 là có xi măng mà hiếm có. Là dân á là phải làm cái thứ này. Mộ. Nhưng mà tới bây giờ là mọi người xem nó cũng nó bằng chắc nha. Không có sắt thép vậy. Đúng rồi, cái này là theo cái công thức này là bắt chước người dân tộc Chăm chú hả? Đúng rồi. Dạ. Nhưng mà có cái màu sắc thì chắc là từ thời đó tới giờ luôn á. Mấy cái màu này còn nguyên. Cái này á là tô là bằng vôi với nước bồ lời với nước đường này. Tô cát mịn. Mới khác. Nói chung là bắt chước kiến trúc theo cái này là dân tộc Chăm. Dạ. Cái cấu trúc này rất là bề thế. Lát nữa mọi người sẽ tham quan hết ngôi mộ sau. Phía trước này em qua đây. Đây, có chữ 10 lấp nè.
Phía trước này sẽ là đầu tiên sẽ vào là hai câu đối đúng không em? Đúng rồi. Tại Hai vì câu đối. nó cao cỡ thước 7 mà. Cái đây mới chữ cuối này. Đây chữ cuối này. Chữ này bộ thổ một bên, chữ kỳ một bên, cái thứ là chữ thậm. Thậm là rất á. Rất, còn ở dưới chữ có nhiều hộ khẩu đây bị lắp rồi. Tại vì người dân ta đắp đất ruộng lên á, bị lắp. Đây cũng như con cái con kỳ lân trần hầu đó này. Đúng rồi. Hai con đứng hầu hai bên này. Đây cái đầu nè. Làm kiểu áng mây có con lân hầu hay là con gì đó nó hầu bể rồi. Nói chung rất là bề thế. Rồi. Nói chung ngôi mộ này bị người dân xung quanh họ làm ruộng, họ tách đất lên bị lắp rất là nhiều. Bên đây cũng có câu đối nó cũng bị bể rồi. Câu đối cũng này bị bể. Mất hết rồi. Cũng còn một chữ thôi. 2 chữ. Bị bể rồi. Thôi chúng ta vào nội dung chính. Nội dung chính của bức bia này. Bức bia ha, để xem thử là nội dung trong bức bia này như thế nào nha. Rồi mọi người xem này. Thì có chữ được chữ mất, mọi người em có đọc có sai chỗ nào mọi người chỉnh sửa giúp em nha. Thì chữ này chữ gì đọc không ra. Nhưng mà ở dưới này có cái chữ đinh này. Đấy, chữ đây chữ đinh này, ngang rồi sổ này. Ngang là nước quyết là đinh này, chữ hợi này. Đó, đinh hợi, chi thu, thất nguyệt, chữ đây chữ cốc này. Cốc tức là lúa gạo này nọ, ngũ cốc mình á. Nhưng mà có một nghĩa là sống. Sống, sinh sống mình á. Cốc nhật tức là gì? Là ngày sống. Ngày còn sống. Thì cũng có thể là cái đây em chưa khẳng định được là ngày sinh hay ngày mất, bởi vì trên đây mất chữ rồi. Nhưng mà có thể là đinh hợi là năm 1847 này. Rồi 1920 mấy này, đó cứ cộng 60 năm lên. 60 năm. Nhưng mà vị này là thế kỷ 19 thì em nghĩ là có thể là sinh vào 1847 hoặc là mất vào ngày đó. Có thể là sinh là hợp lý hơn. Đúng rồi. Còn cái chuyện mà vị này là mất ngày nào tại vì không rõ đi, không ghi chữ. Nhưng mà có thể là biết được ngày là gì? Ngày tháng 7 mùa thu vào tháng 7. Em không hiểu là mùa thu tháng 7 thì năm đó là như thế nào. Thường là họ ít khi dùng cái nào thu chi thu. Chi thu rồi thất nguyệt ít khi dùng lắm. Thì ngôi mộ là đầu tiên em thấy. Thì chữ đinh hợi, chi thu, thất nguyệt là tháng 7 về mùa thu. Cái năm đinh hợi 1847 có thể. Đúng rồi. Rồi, tiếp tục chúng ta xem cái nội dung ha. Phụng vị. Phụng nè. Phụng vị tức là những cái câu đối gì, xin lỗi, những bài vị nào cũng có chữ phụng vị tức là gì? Phụng tức là gì mà gọi là cung phụng mà vị tức là vì á, vị đó. Rồi chánh, chứ đây em đọc như chữ mờ quá, chữ yến rồi á. Chánh tiến. Hiển tỷ, chữ tỷ có nhiều chữ tỷ nha mọi người nha. Chữ tỷ là bộ nữ nè, chữ kỳ bên này. Có thể chữ tỷ là bộ nữ bên và chữ thượng bên. Hiển tỷ tức là gì? Là người mẹ. Hiển tỷ, bữa mình có gặp một bộ gọi là hiển khảo là người cha đúng không? Đúng rồi. Thì hiển tỷ tức là mẹ. Người vợ. Người vợ. Nếu chồng lập thì là vợ, còn hiển tỷ tức là nếu con lập. Đấy. Mẹ. Rồi dưới đây có thể là chữ trần này. Em đọc đây có một nét bộ ấp này. Thì nó bị mất rồi, nhưng mà bên đây chữ đông. Thì chữ này đọc đây có thể là trần. Trần lưu. Bên này là chữ thạch. Rồi bộ ấp bên nữa. Thì đọc chữ này có thể là chữ tuyệt. Nói chung là âm sau nó là uyết. Nhưng mà chữ trước chữ gì, chữ đây để em tra lại. Tại vì chữ đây không có trong từ điển, phải tra lại. Nói chung là lưu tuyệt hoặc là lưu khuyết gì đó. Có thể ngày xưa họ có một cái tên khác họ dùng chữ này họ ghi. Đấy. Rồi y phu. Y phu. Đúng không ạ? Y phu tức là chồng. Ý chang ngôi mộ mình gặp với phủ trương tướng quân vậy đó. Y phu tức là nương theo chồng. Là tương. Ông vị đây họ tương này. Tương tướng này. Chữ đây chữ tương, chữ tướng này. Chữ đi thần này. Chữ thần nha. Ngang sổ xuống này, chữ thần. Nguyễn thị chi mộ. Cái vị này có thể là gì? Họ Nguyễn mà theo ông chồng họ Trần. Ví dụ như vậy. Cái bia này họ ngày xưa người Hoa họ viết rất là hay. Cái nội dung bia rất là thâm túy, cho nên mình đọc mình phải có thời gian nghiên cứu để mới biết được vị này họ Nguyễn hay họ Trần. Nhưng mà y phu Nguyễn thị thì theo chồng là người vợ họ Nguyễn, theo ông chồng họ Trần là hợp lý nhất. Đấy. Rồi tiếp tục bên này có 4 chữ này. Nhân. Nhân là nhân nhị nè, bộ nhân bên và chữ nhị bên này. Nhân là nhân nghĩa này nọ kiểu á. Nhân tức là gì? Người có hiếu hay là người có nhân nghĩa này nọ. Nhân phu phụng lập. Nhân phu phụng lập có nghĩa là gì?
là người chồng, lập bia mộ cho người vợ. Đấy, có nghĩa là người này mất trước ông chồng. Đấy, nhân phu mà. Đấy, thì nội dung bức bia là vậy. Và theo như truyền thuyết á, là nó là vị này của Ký Hy đúng không? Thì có thể là ông chồng là Ký Hy. Đây là mộ người vợ. Vợ của vị địa chủ. Thì nó xây rất là ok. Chú Bảy ơi, đây sẽ là thông tin mà còn sót lại trên bia của anh em tụi con tìm hiểu, thì đây sẽ là mộ của người nữ, có thể là người vợ của ổng, vợ của ông Ký Hy. Thì sau thời gian dài á thì cái thông tin có thể là nó truyền đi mai một gì đó, hoặc là nó tam sao thất bản một xíu, nhưng mà qua cái thông tin trên bia khẳng định được là của người nữ. Tôi có biết hả? Truyền miệng. Dạ truyền miệng vậy. Truyền miệng. Dạ. Đó là chết từ trước mình, lứa tuổi mình rồi. Dạ. Rồi xin mời mọi người vào trong xem những cái thông tin còn sót lại của phần mộ này. Phật chân đi vô nha. Đây. Thì mọi người xem này. Đây là cái đường đi vô nhưng mà bị lắp rồi. Khu giữa là cái quyệt. Lâu lắm không có người chăm. Thì ở sau đây có cái khám và có mấy cái nội dung cũng rất là hay. Không đủ chữ nhưng mà dịch nghĩa cũng được, rất là hay. Và trước khi dịch em có thấy là cái hoa văn trang trí nó đi thiên về người nữ đúng không? Dạ đúng Kim, rồi. có hạt. Đây mọi người xem. Thì hầu như những hoa văn này nó thiên về người nữ, nó mạnh mai là chim nè, tùng ha. Rồi phía trên kia nữa là có cái mặt trời, 2 con phượng. Mặt trời và 2 con phượng kia. Đấy, mọi người xem. Thì nó sẽ bổ sung cho cái thông tin là ở đây sẽ là người nữ nằm. Thì đúng rồi. Hiển tỷ. Và đặc biệt nữa là mọi người nhìn cái cấu trúc của cái khám này là rất là thuần của người Trung Hoa. Cái khám này rất là thuần người Trung Hoa. Mọi người xem cái bộ phim cổ trang đúng không? Mọi người thấy không? Bước vào là thấy cái khám này trong nhà, tức là cái khám phong thủy đó. Kích thước nó chuẩn theo phong thủy người Trung Hoa luôn. Là 1 thước 7 cho tới là 2 thước 1 tùy theo cái kích thước mà người ta cần. Ok, chúng ta xem cái nội dung ha. Thì cái nội dung á, thì mình mất rất là nhiều. Nhưng mà cái đầu đừng nắm đầu. Này. Đó. Thì em đọc sơ á, thì chữ này có thể là chữ gì nè, chữ lưỡng bên này 2 bộ khẩu này, chữ thứ này 2 bộ khẩu là chữ thứ. Thì để em về em coi lại, nhưng mà nó mất rồi, không phải chữ thứ hay không, vì mất nét rồi, em không thể nào đọc được. Nhưng mà chữ ở dưới là chữ báo nè, báo tức là báo đáp á. Rồi chữ này chữ thâm đây, rồi chữ này chữ ân. Còn chữ này thì mất rồi, em đọc không có ra nổi, mất không biết ở dưới này có cái gì nữa không. Nhưng mà đây là bộ thảo chữ liễu này, thì để gì em sẽ tra sau. Hoặc là gì chữ này có thể chữ dục nè mọi người, dục ở trên bộ ấy này, chữ dục tức là cái ơn dưỡng dục á. Thì dục báo đúng rồi, dục báo thâm ân tức là gì, báo đáp cái thâm ân dưỡng dục của người mẹ. Còn chữ dưới này chữ gì là em đọc không có ra, bởi vì nó mất chữ rồi. Còn cái phần cho mọi người xem nó chỉ còn đúng rồi, góc này thôi. Chữ nằm đây là mất. Còn chữ này nếu đọc chữ tiết cũng không phải, mà đọc ra chữ học cũng không phải, tại vì chữ học không có bộ tử. Đấy, hoặc chữ hiệu cũng không phải. Nói chung chữ này gì em sẽ kiểm tra lại. Rồi, còn cái chữ này là chữ nang này. Chữ nang có thể chữ này thì mất rồi. Có thể là nang bằng hay là nang yên gì đó. Chữ đây này. Tại vì bên đây là có cái kiểu của bộ mã. Đấy, bộ mã chứ đây là bộ mã chứ không phải bộ điểu đâu. Thì đó, có thể là gì cái nội dung của cái bức cái câu chính này là câu chính này có nghĩa là cái ơn dưỡng dục, thâm ân dưỡng dục á, rất nặng nề, khó có thể nào báo đáp được. Đấy. Còn mà bên đây là gì? Cái chữ là chữ mẫu này. Mẫu. Còn chữ này chữ gì thì có thể là chữ lữ hay chữ gì đó, bị mất chữ rồi. Đấy, tại vì trên đây bộ thảo này, ở dưới chữ gì nữa. Đấy. Còn chữ đây là chữ có thể là chữ gì? Chữ đảng. Đảng tuế, chữ đây chữ tuế nè, tuế là tuổi á. Có thể trên đây bộ thảo ở dưới chữ thập nữa là chữ đảng. Đảng tức là gì? Có thể là sáng sớm hoặc là những ngày sinh. Ví dụ như đảng xanh này nọ, kiểu khánh đảng này nọ đó, chữ đảng là có thể là gì? Cái tuổi sinh. Cái gì hợi này. Rồi. Có thể là gì? Bia trước rồi ghi là gì? Là đinh hợi. Thì cái gì đó đảng tuế. Tức là gì? Là sanh vào năm đinh hợi. Đúng không? Chữ hợi này có thể nói là đinh hợi luôn. Có thể là vậy, vị này có thể sinh năm 1847. Đảng tuế đinh hợi. Có thể là gì? Chỉ mất chữ nhưng mà có thể phỏng đoán ra. Rồi chi có thể là chi thu gì đó. Rồi chữ hữu này. Thất
Đúng rồi, thất nguyệt luôn. Đúng rồi, vị này sinh vào mùa thu, tháng 7 mùa thu năm Đinh Hợi. Chính xác luôn. Bia này bức này nói nội dung là bức bia trước. Ok ha. Thứ hai nữa là cái hoa văn này là tùng này, cái tùng này với đây tảng đá này, rồi nhành trúc này, rồi con chim này, cặp chim. Cặp đây không phải cặp chim, gọi là cặp gì, khổng tước hay cặp gì đó, uyên ương đấy mà gọi là vậy. Rồi bên này cũng có là cây mai với lại hai con chim, hai con hạt, nó nói hai hạt chính xác hơn. Rồi ok, chúng ta có thấy nữa là nội dung bên này nữa này, chữ này chữ trung này, còn chữ này là bộ nghiễm này, bộ thạch với lại chữ chi nữa. Chữ này em đọc không ra, chữ này là thuộc dạng chữ cổ xưa, từ điển bây giờ không có đâu, giờ phải tra trong cái từ nguyên Hán Việt đại từ điển thì có thể tra được, hoặc là gì cái Càng Long đại từ điển có thể tra ra chữ này. Còn chữ này chữ từ này, từ là lòng từ á. Còn cái chữ bằng hoặc là chữ yên nó bị mất rồi. Rồi tam chữ này chữ có thể là chữ báo luôn này đấy. Rồi chữ nguyệt. Thì nội dung của cái liễn này em sẽ em nghiên cứu lại, tại vì có chữ mất em sẽ đưa lên cho mọi người sau ha. Giờ em đọc chữ âm Hán Việt trước, còn cái chỗ nào em dịch được tại chỗ em dịch cho mọi người ha. Rồi bên đây cũng thấy có một câu liễn nữa này, câu đối này, chữ đi chữ chân này, chân tâm. Chữ này là có thể là bộ băng, một chấm thủy trên này, qua bên này chữ có thể bộ lập nữa, nhưng mà chữ đây em đọc không ra, thật sự đọc không ra. Chữ nào không ra thì nó không ra chứ không nói gì hết. Có thể chữ này chữ xả này, bên bộ thổ, bên bộ ấy là bên bộ thổ là chữ xả này, có thể là vậy. Còn chắc chắn chữ đây chữ tử, tử là con. Rồi chữ đây chữ gì này, ở dưới là bộ chấm thủy với lại hai bộ đa, thì gì em tra lại cho mọi người sau ha. Còn chữ này giữ chữ hữu, chữ dưới này chữ hữu này mất nét này, căn cứ vào cái nét cũ mình có thể đặt chữ hữu. Rồi cái nội dung của hai bức bia này, hai câu đối này có thể gì bổ sung sau cho mọi người để nghiên cứu những cái chữ mất để em chỉnh chu câu đối hơn. Còn cái văn bia kia thì em đã đọc dịch cho mọi người tại chỗ rồi. Hai câu đối này thì chân tâm đúng rồi, chân tâm. Rồi trung có thể trung nghĩa hay trung gì đó. Tại vì nó đối nhau mà chân tâm thì bên kia phải là trung gì, trung hiếu, trung nghĩa hay là trung tín, nó vô vậy. Nó câu đối. Rồi chúng ta xem tham quan một vòng nữa ha. Đây là cái quyệt này. Đây là chân về hướng nam, đầu về xéo, nói chung là hướng phải chính nam đâu mọi người, nó cũng là đông nam. Thì hướng biển. Đúng là hướng biển nhưng mà hướng đông nam. Còn cái đầu quay về hướng là về tây bắc, hướng núi, đầu núi. Đặc biệt mọi người thấy nè, núi là thế Thanh Long này, thế truyền dài, vừa bạch hổ với Thanh Long. Bạch hổ là cụm bự kia không, rồi nó truyền dài xuống kia là thế Thanh Long. Cái thế này ngày xưa họ đi xem là phong thủy lắm, họ chôn chỗ này, cho nên là nhà con cháu bây giờ là phát đạt, vẫn giàu có ở thị xã Ninh Hòa này. Nhưng mà không hiểu sao là ngôi mộ nó không trùng tu, có thể là họ cải táng rồi họ không bỏ luôn, họ không trùng tu. Không, cải táng rồi thì anh nghĩ là những cái thông tin á, là người ta sẽ phá bỏ đi. Cũng có thể vậy, có thể là họ để lại làm di tích này nọ kiểu để sau này con cháu họ biết ông bà mình, ông cố ông sơ của mình ngày xưa chôn đây. Nhưng mà chắc chắn thế này là không trùng tu.